Mít làm thơ. Mít gọi mít tuốt, nhanh nhảu, ngộ nhỡ đến, tặng mỗi bạn mấy câu thơ. Thoạt tiên là thơ về mít tuốt. Một hôm đi dạo qua dòng suối, mít tuốt nhảy qua con cá chuối. Mít tuốt la lên, tớ nhảy qua con cá chuối bao giờ? Nói cho có vần thôi, mít giải thích. Muốn cho có vần thì được nói sai sự thật à? Cậu hãy đọc thơ về những bạn khác xem nào. Đây là thơ tặng nhanh nhảu. Nhanh nhảu đói, thật tội, nuốt chừng bàn là nguội. Còn đây là thơ về ngộ nhỡ. Có cái bánh nhân mỡ, dưới gối cậu ngộ nhỡ. Ba cậu bạn nghe xong cùng hét toáng lên. Họ cho là mít chế giễu họ và dọa không chơi với mít nữa. Đó là lần đầu tiên mít làm thơ.